How are you today? How are you today? Mỗi ngày phải trả lời cô một cái câu khác nhau chứ không thể nào mà I'm very excited được. Nào, câu khác cũng được. Today I'm very gì đó. Today I'm very, are you happy or are your answers about something? Do you worry about something? Or today I didn't have anything to I didn't have anything happy. Okay, rich. Okay, hoặc là today cũng được. Today I'm very excited. Okay. Yes. Okay. Now, answer my question. How are you today? How are you today? Today I'm very delighted. Okay, very good. I'm very delighted. Okay, very good. And today I'm very, I have to say that today I I very proud of myself. I have a good news. I have a good news. Hôm nay cô có một tin rất là vui về cái bản thân của cô, như là thực sự giờ không thể nào nhịn cười được ấy. Cho nên là gặp bạn Ngọc, cô như nào nhỉ? Cô rất là muốn truyền cái năng lượng vui vẻ này đến cho bạn Ngọc. Okay, được rồi. Yes. So have you done your homework? Yes. Okay, very good. So can you tell me the your okay, the dialogue, right? Yes. Oh. My first visit to Nha Trang, the Quastro city, was 3 years ago. It was a pleasant and memorable trip. Nha Trang, the capital of Thanh Hoa province, has one of the most popular municipal beach in all of Vietnam. Its nature beauty are so tempting. Wave crashing onto the cliffs. The salt side of the sea breezes, clean white sand and turquoise water. It's all made for stunning landscape. On my visit to Nha Trang, I used to get up early earth morning to stroll along the beach and change the weather in the fresh air and enjoy the sunrise across the water. An attraction that captivate me 3 years ago is still is, and still is, there is the collection of small offshore islands. Pontiac is the largest of the island, and Monkey Island is, as the name suggests, the home of hundreds of wild monkey. An island is now for its wilderness. Nha Trang is the city in harmony. It fine weather, beverage, ocean, and friendly people bring it a certain blend. Nha Trang is a great holiday destination. I hope to have chance to come back. Okay, very good. Okay, you have the opportunity to go to Nha Trang city, a beach, right? You go to Nha Trang beach and it's very beautiful, right? Okay, 3 years ago.
You go to Nha Trang Beach. Okay, Yes. I have to say that um, your I mean that your speaking skill is I think that is enough, but you should improve your pronunciation more because some words you pronounce but is sometimes is you think that is correct, but in the pronunciation in, in the pronunciation is incorrect. Okay, and before remember that before before you speaking anything before In, you speaking anything any word you have to check the pronunciation on the Google Translate or on the Oxford Dictionary in order to know how to pronounce it. Okay, do you yes. understand? Okay, Yes. because some word you doing very well in the speaking, you're doing very well in this test. But sometimes because of your pronunciation, it will make you have the bad result as score. Okay, and that's the Yeah. reason why I have to say that the pronunciation is very important in speaking skill, and you have to improve this more in order to first of all is have you listen. I think that is have you listen easily. Okay, because when you know the pronunciations correctly you will listen it correctly. Okay, and Yeah. when you listen it and you know how to listen and you will know how to write and you know how to read it. Okay, then that's the reason why I say that you have to improve your pronunciation. Okay. Yes. Okay, very good. And today your speaking is very good, but um as I mentioned before, you have to check the pronunciation before you say something. Okay. Yes. Okay, very good. Today you are you doing very well in your on in your homework. Okay, congratulations to you. Okay, very good. Okay, vậy thì cô cũng đã có một chút góp ý vậy thì em có hiểu hết không nhỉ? Yes. Okay, very good. And now, are you ready to study right now? Are you ready? Yes. Okay, very good. Now let me share my screen in order to help you see it clearly. Okay, I have a happiness and I would like to share to all people around me, especially my students. And do you know, okay, do you know today, today we'll learn about units, we'll continue to learn about units one feelings, okay? And so one, and today we'll learn about writing. And are you good at writing? Are you good at writing? Are you good at writing? Good. Mm, mm, Do you think you are good at I writing? think yes. Okay, very good. I think I'm good at writing. Okay, Yeah. you have to say the whole sentence in order to have you know how to say a correct sentence. Okay, now today we'll learn about descriptions of an event of an event. This was incorrect of an event. Okay, now I can describe an event. Okay, now description. Do you know the meanings of description? Hmm? What does this Mm, mean? I don't know. Okay, chi tiết từ sao nhỉ? Chi tiết. Okay, description. You say it again. Description. This. Description. Okay, very good. Okay. Okay. Now, next one. Do you understand? Do you understand the topic for today? Yes. Okay, very good.
Okay, learn about writing. Now in task one. Now task one just is the duties. Your duty is describe the photos. What is the boy planning to do? And use the word below to help you. And you have to use some word here in order to describe the photos. What is the boy planning to do? Okay, do you understand? Do you understand? You have to look at the picture and describe the photos, and you have to use some word in order to describe these photos. And you have to answer the question, what is the boy planning to do? Yes. Very good. I will give you 2 minutes in order to do this task. Okay. Yeah. Okay, very good. Okay, and wait for me 2 minutes. Okay. Em cứ làm đi nhá, rồi cô sẽ quay lại ngay thôi. Yes. Okay. Okay, have you done? Have you done? Not yet. Okay, now I will help you to do this task. Okay. Okay, now can you tell me what is he's doing? Can you He tell me? he is in the bathroom. It is in the bathroom, right? Very good. What else? He had a face Spider-Man in his hand. Okay, on hand. Okay, next one. Next one. Play or flank là giống như gọi là chơi một trò đùa. Okay, now play or flank. Flank, chơi một trò đùa nào. He's want to play a flank. For example, with her sister, with his sister. Okay, for example, with his sister or with his younger sister, and he would like to put the fake spider on her body and make her scared. Okay, do you understand? Yes. Okay. Now, can you note on your paper? Yes. Play a plank. It means như một trò đùa. Okay, now scare. Do you know the meaning of scare? Scare là sợ hãi. Okay, very good. Okay. Nào, bây giờ thì em đã hiểu cách miêu tả một cái bức tranh mà chúng ta sẽ sử dụng một số những cái keyword như là do you know how to describe photos and use some keyword here. Do you know how to describe the photo? Yes. Okay. And next one, we turn to vocabulary. Okay. Now we have the first one. Now, just say it again. Childish. Childish. Childish.
You say it again. Tried it. Childish. Childish. Tried it. Okay, very good. This is unattractive. Okay, do you know the meanings of childish? Childish. Là một trò dài. Behaving in a stupid or silly way có nghĩa là sao đây nhỉ? Cư xử theo một cái cách rất là ngu dốt hoặc là rất là dại dột, được chưa nhỉ? Và thường như là những cái người là có tính trẻ trâu thì họ mới đấy, cái từ này nó gần nó để miêu tả cái từ này là để miêu tả đúng cái từ là trẻ trâu luôn đấy, cái tính trẻ trâu luôn đấy em ạ. Ok nào, trẻ trâu. Okay, next one. Okay, now clever. You say it again. Clever. Okay, very good. This is unattractive. And the meanings of clever is quick as learning and understanding things. Is have the same meaning with intelligent. So do you know the meaning of intelligent? Intelligent là thông minh. Okay, and it has the same meaning. Clever and intelligent has the same meaning. Is Clever. It has the same meaning. Nó cùng nghĩa với nhau đấy em. Là gì đây nhỉ? Clever and intelligent it has the same meaning. Có nghĩa là thông minh đó. Okay. Now, can you note on your paper? Yes. Okay, have you done? Yes. Okay, very good. So the next one, cool. Cool. You say it again. Cool. Cool. Nào, cờ này con. Em này, cờ. Cool. Cool. You say it again. Cool. Okay, very good. Cool, right? Now, Yes. it means having a desire to cause physical and mental pain and make somebody suffer. So do you know the meanings? This is unattractive. Do you know the meanings? Do you know the meaning? It means có một cái khát vọng để mà sao đây nhỉ? Để mà cause là gây ra cái sự đau đớn về mặt thể chất hoặc về mặt tinh thần cho một người nào đó, thì đó chính là tàn ác hoặc là độc ác. Okay, next one. Okay, now just say it again with me. Predictable. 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 Okay, very good. Predictable. Know in advance that will happen or what is would be like. Okay, do you know the meanings? Do you know the meanings? Yes. Phát triển. Do you know the meaning? No. Okay, it's mean. Okay, it's mean. Know in advance is mean nâng cao hoặc là nâng cao advance. What happened có nghĩa là điều gì xảy ra, nếu như mà mình dịch như thế thì nó hơi sát nghĩa đúng không nhỉ? Vậy thì mình sẽ dịch là dự đoán trước. Okay, predictable có nghĩa là biết trước được sự việc. Predictable. Do you understand? Yes. Okay, very good. So
Okay, next one. Okay. Amused. Amused. You say it again. Amused. Okay, this is an attractive. And do you know the meanings of amuse? Thinking that somebody or something is funny so that you smile or laugh. Do you know the meaning? No. Amuse có nghĩa là nghĩ rằng là một thứ gì đó là Là ai thú đó vị, vui vẻ. hoặc là ai đó hoặc là thứ gì đó rất là thú vị. Ok, nếu mà ai đó hoặc là thứ gì đó thì nếu mà người nào đó thì mới là vui vẻ, còn nếu mà ai đó thì sẽ là thú vị, được chưa nhỉ? Để mà là bạn có thể cười, hoặc là ví dụ như là cười như này này thì gọi là cười, còn nếu mà laugh là cười gì đây nhỉ? Cái to. Okay, now next one. Now this one is now Guilty. guilty. You say it again. Guilty. Okay, this is an attractive. Okay, this is feeling ashamed because you have done something that you know is wrong or have not done something that you. Okay, it means tội lỗi. Guilty. You say it again. Guilty. Guilty. Okay, very good. Can you note on your paper? Guilty is tội lỗi. Feeling ashamed. Rất là xấu hổ, đúng chưa nhỉ? Bởi vì là bạn đã làm một việc nào đó mà bạn biết là sai mà bạn vẫn làm. Okay, now next one. Okay, can you note it on your paper? Can you note it? Yes. Okay, very good. So next one. Now you say it again. Pleased, pleased, pleased. Please. Okay, very good. Feeling happy about something. Okay, when I ask you how do you feel? When I ask you how do you feel? You can. Okay, wait for me a minute. Okay, please is me feeling happy about something. Okay, when you okay is for example, is mean hài lòng. Okay, for example hài lòng. Okay, for example when I ask you how are you today, you can use this word in order to answer my question. Okay, please remember. Please. Okay, remember that when I ask you how are you today. Okay, mm, today I am pleased with everything around me. With everything around me có nghĩa là em sử dụng cái please này nhưng mà em phải cộng thêm với một cái từ gì đó đằng sau, ví dụ như em hài lòng với điều gì đó. Okay, I pleased with my result in a examination. Okay, có nghĩa là em rất là hài lòng với lại kết quả thi của em, được chưa nhỉ? Okay, next one. Discover. Now discover. Discover. Okay, very good. Discover, this is not a verb. Okay, to be the first person to become aware that a particular place or thing exists. To find somebody's something that was hidden or that you did not expect to find. So discover, do you know the meaning? Is It had the same meaning with explore. Explore. Do you know the meaning? is the Explore. Đúng rồi. Ok, phát hiện hoặc là sao đây nhỉ? Khám phá, được chưa nhỉ? Khám phá. Ok. Okay, so next one. Now just say it again. Recover. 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 Okay, very good. Okay, and it's mean to get well again after being ill or hurt. So do you know the meanings? It's very easy. To get well again after being nâng nâng hồi phục ạ. Alright, very good. Hồi phục, được chưa nhỉ? Hồi phục.
Okay. Hồi phục. Next one. Examine. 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 Okay, very good. So do you know the meaning? Do you know the meaning? To consider or study an idea or a subject very carefully. Study. Study. So do you know the meaning of study? Study, what does this mean? Là học nó có một em còn một nghĩa nữa. Nó tìm hiểu. Nghiên cứu. Được chưa? Nghiên cứu. Okay. Examine is had the same meaning with study or carry. Còn một từ nữa nhưng mà cô nếu như mà tuần sau mà cô sẽ nhớ ra thì cô sẽ nói cái từ đấy rất là hay luôn. Cái từ này rất là nói chung là cái từ này bởi vì là ngày xưa cái hồi học đại học là sẽ phải làm những cái bài nghiên cứu thì research. Okay, research. Okay, now research, examine and study, it had the same meaning. Okay, bây giờ em có thể nốt lại cho cô được ba từ này không? Hôm nay thì chúng ta sẽ nốt lại ba từ này mà nó có cùng nghĩa với nhau. Examine là một nhá, study là hai và research. Sorry. Okay. Okay, it means nghiên cứu. Còn nhiều từ nữa nhưng mà cô sẽ khi nào mà em muốn hỏi thì cô sẽ cung cấp, được chưa nào? Okay. Ngang đây thì cũng đã biết những cái từ này là cũng mình biết những cái từ này để mình nói là cũng được rồi em ạ. Còn nếu như mà em muốn biết thêm thì em có thể hỏi cô, được chưa nhỉ? Okay, now next one. Okay, now the last one is now confess. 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 Okay, it's mean to admit, especially formally or to the police that you have done something wrong or illegal. Illegal có nghĩa là bất hợp pháp. Illegal. Bất hợp pháp. Do you know the meanings? Illegal. Bất hợp pháp. Admit. Do you know the meaning of admit? Admit. Do you know the meaning of admit? Thừa nhận. You know that in your paper. Thừa nhận. Admit. Okay, now confess is mean. Bây giờ mình thừa nhận này, để mà thừa nhận đặc biệt là đối với công an rằng là bạn đã làm một cái điều gì đó sai hoặc là phạm pháp thì chúng ta sẽ có là gì nhỉ? Đầu thú, được chưa nào? Hoặc là nhận lỗi, nhưng mà đầu thú thì thường thì nó sẽ hay hơn. Thì mình sẽ thường nghĩ theo cái nghĩa đấy, được chưa nhỉ? Okay, next one. Okay. And can you note it on your paper? Yes. Okay. Now, learn this phrasal verb and register. Okay, phrasal verb. So do you know the meaning of phrasal verb? Do you know the meanings of phrasal verb? No. Cụm. Từ. Cụm. Là cụm từ. Cụm, động từ, được chưa nhỉ? Okay. Okay, now very good. And register. Okay, now phrasal verb consists of a verb, one or two participle. Cụm động từ thì sẽ thường chứa với một động từ có 1 trên 2 những cái tiểu từ. Em hiểu chưa nhỉ? Một cụm động từ thì sẽ thường chứa 1 đến 2 tiểu từ. Ví dụ như là at, on, down. Nào, at. Okay, now wait for me a minute. Okay, at, down, in, on. Okay, now for example, look at. For example, sit down and comment or come on. Do you understand? Yes. Consider some phrasal verb. Okay, next one.
Okay, now phrasal verbs are usually less formal than verbs with a similar meanings. So in one with one verb had the same meaning with phrasal verb is had more formal meanings than the phrasal verb. Okay, có nghĩa là sao đây nhỉ? Những cái động từ mà nó có những cái so sánh cái động từ và những cái cụm động từ ấy thì thường người ta sử dụng những cái cụm động từ thì nó sẽ thường là nó mang mang nghĩa là sao đây nhỉ? Nó không trang trọng bằng cái việc sử dụng động từ, những cái mình sử dụng những cái động từ nhưng mà nó có cùng nghĩa nhưng mà nó sẽ trang trọng hơn là việc mình sẽ sử dụng cụm động từ, em hiểu chưa? Yes. Okay, very good. For example, request, and it had the same meaning with ask for, discuss, or talk about, replace. It had the same meaning with put back. Okay, and next one. Do you understand? Có nghĩa là sao đây nhỉ? Có nghĩa là cái từ này là sao đây nhỉ? Phrasal verb thì thường sử dụng thì nó sẽ không trang trọng bằng cái việc thì tất nhiên là trong cái văn trang trọng những cái văn academic, những cái văn phong trang trọng ấy thì thường thì họ sẽ không ít, nói chung là không phải không nhưng mà họ sẽ sử dụng ít lại những cái phrasal verb mà họ thường sử dụng những cái động từ, những cái verb cùng nghĩa với nó để tạo nên cái bài văn trang trọng hơn, em hiểu chưa? Yes. Ok, ví dụ như là request thì họ sẽ thường sử dụng request hơn, họ sẽ thường sử dụng request hơn, hoặc là talk about, replace họ sẽ thường sử dụng hơn là put back. Ok, do you understand? Yes. Okay, very good. Để mà nó trang trọng hơn em is make it more formal. Okay, most phrasal verbs are neutrals in register, neither formal nor informal. Có nghĩa là sao đây nhỉ? Thì hầu hết là những cái cụm động từ thì nó sẽ thường là trung tính. Có nghĩa là sao đây nhỉ? Trung tính là sao đây? Nó vừa là formal và nó vừa là không formal, informal có nghĩa là là không trang trọng, và nó cũng vừa là trang trọng, có nghĩa là sử dụng trong trường hợp nói chuyện với những cái người bình thường thì được, nhưng mà khi mà em nói chuyện với những cái người mà họ có cấp bậc cao hơn mình, they have the upper high class, thì em sẽ thường sử dụng những cái từ nó trang trọng hơn. Nhưng mà thường thì hầu hết là những cái phrasal verb thì nó thường là nó trung tính, neutral, trung tính, thì nó không có gần như là nó không có mang cái nghĩa gọi là quá informal hoặc là quá là trang trọng, formal, right? Do you understand? Yes. Em đang tìm gì đấy? What are you looking for? What are you looking for? Thank you so much. Is my ruler. Okay. Okay, for example, I woke up at 7, got out of bed and turned on the radio. Okay, now next one. Okay, some phrasal verb have more formal equivalent. Thường thì sẽ như sao nhỉ? Thường thì một số cái phrasal verb thì sẽ có những cái cách sử dụng trang trọng hơn. Ok, nào bây giờ thì chúng ta sẽ có là gì đây nhỉ? They put off the match until next Saturday, hoặc họ có thể sử dụng là they postpone the match until next Saturday. And two words here, put off and postpone have the same meaning, that is trì hoãn. It had the same meaning. Ok, có nghĩa là hai từ này nó sẽ thường là nó có cùng nghĩa với nhau, em hiểu chưa nhỉ? Nên là đôi khi, nhưng mà đôi khi là họ sẽ dùng là postpone thì nó sẽ là more formal. Ok, trang trọng hơn là put off. Ok, và nếu như mà khi mà em, hoặc là có một từ nữa đây em thường rất nghe, nếu như mà em đến sân bay em thường rất là hay nghe taxi, delay. Your flight will be delayed 1 hour later. Sorry, delay here. This word delay is mean trì hoãn chuyến bay, delay. Okay, now can you note on your paper? Yes. Okay, very good. Do you understand? Yes.
Ok, bây giờ là đến this is your duties. Okay, now. Okay, now. Can let me see. Okay, now read the description of two events and check your ideas from text one. So what you think of each blank and use attractive below or your own ideas. Okay, now bây giờ thì chúng ta sẽ phải đọc hai cái you have to read two events. You have to read two events and check your idea, your own idea from the task one. Task one is describe the photos. Okay, describe the photo from about the boy who is in the bathroom. Okay, do you remember? Task one, describe photos. What is his planning to do? He is in bathroom. Yes. Okay, and you have to check your idea for task one. Ok, có nghĩa là sao đây nhỉ? Bây giờ em phải đọc hai cái chi tiết của hai cái bài này. Ok, và bây giờ thì chúng ta sẽ kiểm tra xem là cái idea của em khi mà em sử dụng những cái câu từ ở trong cái task one đấy để mà miêu tả cái bạn là bạn nam bạn ấy ở trong nhà tắm ấy thì có đúng hay chưa? Và em sẽ em ý là em nghĩ gì đấy? What do you think of each plank? Có nghĩa là em nghĩ gì về mỗi cái trò đùa này? Ở bên này sẽ là each one plank and two plank. Okay, và chúng ta sẽ use attractive below or your idea. This is attractive. Okay, and you have to use some attractive in order to describe, in order to describe your feeling. Describe your own idea. Có nghĩa là em phải sử dụng những cái tính từ này để em sẽ phải miêu tả cái cảm xúc của em cũng như là cảm xúc của cái người ở trong này là như thế nào thì em phải áp dụng vào. Được chưa nhỉ? Do you understand? Bây giờ thì em cái điều đầu tiên thì em sẽ đọc hai cái bài này đi đã. Đọc hai cái bài này trước. Ok. Nào bây giờ thì cô và Bảo Ngọc cùng đọc cho nó nhanh nhé. Cái session này nó chỉ còn có 2 phút thôi. Thì nếu như mà nó bị out ra thì em vào lại giúp cô nhé. Yes. Okay, very good. Now, bây giờ thì bạn you can choose one description in order to read. You can choose it. In the dialogue two. Dialogue 2. Okay, so let me read first. Okay, now tell us about playing your play on friends or family members. Okay, Dave, 338. Okay, when I was about 9 years old, I bought an enormous plastic spider from a joke shop. I look is very real and has really long legs. I couldn't wait to play a plank on my sitter with it. One morning, I put it on the shower just before my big sister went into the bathroom. I waited outside the door. I heard a really loud scream and my sister ran into the bathroom. I thought this was really funny, but for her it was a terrifying experience. When she found out that I put the spider there, she was really cross and chased me around the house. I feel bad about it now because I didn't realize just how afraid the spider my sister is. I took her ages to it took her ages to get over it because she was so shocked. Your turn. February, I sent my brother a Valentine card. He is quite shy, and he didn't have a girlfriend. In the card, I wrote, "Be my Valentine with love from," and I tried to This this girl. you My to this girl.